Bài thơ Cây bút của bé. Bé ngồi chăm chú, tay cầm bút chì, dắt bút tập đi trên trang giấy trắng, vẽ hoa đỏ thắm, vẽ quả trĩu cành, vẽ con chim xanh vừa bay vừa hát. Mẹ ơi lạ quá, trong cây bút này cái gì cũng có, muốn là ra ngay. Bài thơ Ông nội. Ông nội dáng thanh thanh như ông đồ trong chuyện, lần nào cháu về nhà cũng được ông ra đón. Ông nội cười hiền nhất, kể bao nhiêu chuyện vui. Ông nội nay nhiều tuổi, vịn vào cháu đi chơi. Bài thơ Hoa chữ. Em yêu chữ O tròn nằm trên trang giấy mới. Ngày đầu bước tới trường, chữ O nhìn chờ đợi. Cô giáo bảo chữ O như nụ hoa chớm nở, còn ấp ủ hương thơm xốn sang đầu trang vở. Cô dạy em làm nhụy, cô dạy em làm hương. Mai này em khôn lớn, nụ nở bừng hoa thơm. Ngày lại ngày làm nụ, ngày lại ngày nở hoa. Em yêu trang vở mới, ươm hương bay bay xa. Bài thơ Đêm trung thu. Mẹ em đố đếm sao, em không sao đếm nổi. 1, 2, 3, 5, 7, cả một trời sao sáng. Sao trời nâng trên tay, trăng soi đèn em rước. Trăng vàng có mỗi một, cho sao trời chơi chung. Chúng mình vừa cùng cô tìm hiểu 5 bài thơ hay của nhà thơ Nguyễn Khắc Hào. Hẹn gặp lại các con trong những bài thơ tiếp theo.